Người xưa có câu: nước sâu thì chảy chậm, người khôn thì nói ít, chỉ 8 chữ, nhưng lại gói gọn toàn bộ bản lĩnh của một đời người. Bạn để ý mà xem, thế gian này sở dĩ ồn ào là vì người ta luôn muốn chứng minh mình giàu có, muốn chứng minh mình thông minh, muốn chứng minh mình là người lương thiện. Nhưng nhà Phật lại dạy, cái gì còn muốn chứng minh, cái đó còn nông cạn. Cái gì đã thực sự đủ đầy, cái đó tự khắc bình yên. Người có phước báu lớn, giống như một dòng sông sâu. Bên dưới lòng sông dẫu có ngàn vạn dòng chảy xiết, nhưng trên mặt nước vẫn phẳng lặng như tờ. Họ không cần trần thuyết về công lao, không cần phô trương về sự giàu có, bởi họ hiểu phước báo giống như một mạch nước ngầm, càng đào sâu, càng tĩnh lặng, thì nguồn nước càng trong và không bao giờ cạn kiệt. Nếu bạn đang cảm thấy mệt mỏi vì phải gồng mình chứng tỏ với thế gian, nếu bạn đang thắc mắc tại sao mình làm nhiều việc tốt nhưng cuộc sống vẫn lao đao, hãy dừng lại, dành vài phút tĩnh lặng để lắng nghe câu chuyện về sự im lặng của phước báo ngay sau đây. Nó sẽ giúp bạn tháo cởi mọi nút thắt trong lòng, tìm lại sự tự tại tối cao giữa dòng đời vạn biến. Có một câu chuyện kể về một người thợ mộc bình thường tên là cụ Tâm. Cụ sống ở một ngôi làng nhỏ ven núi. Cụ không biết chữ, cũng chẳng biết giảng giải kinh thư đạo lý. Cả đời cụ chỉ làm một việc: đóng bàn ghế, giường tủ cho người dân trong vùng. Nhưng cụ Tâm có một thói quen kỳ lạ. Mỗi khi trong làng có gia đình nào quá nghèo, không có tiền mua giường ngủ, cụ lại âm thầm đóng một chiếc giường thật chắc chắn. Đợi đến lúc đêm muộn, cụ lặng lẽ khiêng đến, đặt trước cửa nhà họ, rồi bỏ về. Cụ không để lại tên, không nói một lời. Sáng hôm sau, người ta thấy chiếc giường, biết là của cụ làm, nhưng đến hỏi, cụ chỉ mỉm cười xua tay: tôi không biết, chắc ai đó thương tình mang đến thôi. Nhiều người trong làng cười cụ ngốc. Họ bảo cụ, làm việc tốt mà không nói ra thì ai biết mà đền ơn, ai biết mà khen ngợi, kính trọng cụ. Cụ Tâm chỉ cười hiền hậu: trời biết, đất biết, lương tâm mình biết, thế là đủ rồi. Năm cụ Tâm 60 tuổi, một trận hỏa hoạn lớn bất ngờ xảy ra ở vạt rừng phía sau làng. Gió lớn thổi mạnh, ngọn lửa hung dữ tràn xuống, thiêu rụi gần như nửa ngôi làng. Nhà cửa, tài sản của người dân hóa thành tro bụi trong một đêm. Căn nhà gỗ của cụ Tâm nằm ngay sát bìa rừng, nơi ngọn lửa càn quét đầu tiên. Ai cũng nghĩ cụ đã gặp nạn, hoặc ít nhất toàn bộ gia sản cũng chẳng còn. Thế nhưng một hiện tượng kỳ lạ xảy ra, khiến tất cả mọi người phải bàng hoàng kinh ngạc. Khi ngọn lửa hung bạo lao đến tường rào nhà cụ Tâm, một trận mưa lớn từ đâu đột ngột trút xuống, chỉ che đúng khoảng đất xung quanh nhà cụ. Ngọn lửa bị dập tắt ngay lập tức. Trong khi những ngôi nhà xung quanh cháy rụi, thì căn nhà gỗ nhỏ bé của cụ Tâm vẫn nguyên vẹn, không hề suy xuyển một viên ngói. Nhìn thấy cảnh tượng ấy, một vị thiền sư đi ngang qua làng đã chắp tay kính cẩn nói: đây không phải là ngẫu nhiên, đây là hào quang của âm đức hộ thể. Cụ già này bấy lâu nay tích phước mà không cầu danh, làm việc thiện mà không lưu vết,
Đó là loại phước báu thanh tịnh nhất, có năng lượng mạnh nhất. Nó biến thành một bức tường lửa vô hình, bảo vệ cụ trước mọi tai ương của thế gian. Lúc bấy giờ, dân làng mới bừng tỉnh. Họ nhận ra bấy lâu nay họ luôn tìm kiếm những điều xa xôi, nhưng bậc thánh nhân thực sự lại là người đang sống lặng lẽ nhất ở ngay bên cạnh họ. Cổ nhân có câu: thiện dục nhân kiến, bất thị chân thiện, ác khủng nhân tri, tiện thị đại ác. Ý nói, làm việc thiện mà muốn người khác thấy, đó chưa phải là chân thiện. Làm việc ác mà sợ người khác biết, đó chính là đại ác. Người xưa quan sát quy luật của tự nhiên rất sâu. Mặt trời sưởi ấm vạn vật, nhưng mặt trời chưa bao giờ kể công. Mặt đất nâng đỡ muôn loài, nhưng mặt đất chưa bao giờ đòi báo đáp. Dòng nước nuôi dưỡng sự sống, nhưng dòng nước luôn chảy về nơi thấp nhất. Tự nhiên vĩ đại là bởi vì tự nhiên biết im lặng. Con người chúng ta sở dĩ phước báo mỏng manh là vì chúng ta quá vội vàng. Làm được một chút việc tốt, liền muốn cả thế giới phải ngợi khen. Bố thí được vài đồng, liền muốn người nhận phải cúi đầu khép nép. Nhịn nhường người khác một câu, liền cảm thấy mình chịu thiệt thòi lớn. Bạn có biết chăng, phước báu giống như những hạt cát vàng mà bạn tích lũy được. Mỗi một lời phô trương, một câu kể công, một cái tâm ngạo mạn, chính là một cơn gió lớn, thổi bay đi những hạt cát vàng đó. Người xưa gọi đó là hiện tượng hữu phước hữu đức, khẩu thuyết tiêu ma, nghĩa là có phước có đức, nhưng cứ nói ra là tiêu tán hết. Ngược lại, người có tu dưỡng cao, họ chọn cách giấu phước. Họ làm việc thiện như một phản xạ tự nhiên của trái tim, giúp người vì lòng trắc ẩn thúc giục, chứ không phải vì để đổi lấy một tấm bằng khen hay sự tung hô của dư luận. Chính sự im lặng đó giúp cho phước báo của họ không bị sứt mẻ, càng tích lũy càng dày sâu, biến thành vận mệnh hanh thông, con cháu hiền hiếu, hậu vận vinh hiển, để cuộc đời luôn bình an, đi đến đâu cũng có quý nhân phù trợ, và giữ được phước báo trọn vẹn. Hãy thực hành 3 nguyên tắc sống chánh niệm này mỗi ngày. Nguyên tắc 1. Thực hành hạnh thi ân bất cầu báo. Khi bạn đưa bàn tay ra giúp đỡ một ai đó, hãy học cách lãng quên việc đó ngay lập tức. Hãy coi đó là một cái duyên lành, một bổn phận làm người mà bạn may mắn được thực hiện. Khi bạn không đặt kỳ vọng vào sự biết ơn của đối phương, bạn sẽ không bao giờ phải gánh chịu nỗi đau của sự thất vọng hay oán hận nếu họ không như ý bạn. Nguyên tắc 2. Tuyệt đối không phô trương và kể công. Sự kiêu ngạo chính là con dao sắc bén nhất cắt đứt mạch phước của bạn. Dù bạn có giàu có, thông minh hay làm được bao nhiêu việc đại sự, hãy luôn giữ cho mình một tâm thế khiêm nhường, như bông lúa chín cúi đầu. Đừng lấy sự tốt đẹp của mình để làm áp lực cho người khác. Hãy để tiếng lành tự vang, đừng tự mình gõ trống. Nguyên tắc 3. Nuôi dưỡng lòng biết ơn sâu sắc từ gốc rễ. Nếu đối với việc mình làm, ta cần học cách lãng quên, thì đối với việc người khác làm cho mình, ta cần học cách khắc cốt ghi tâm. Hãy luôn biết ơn từng điều nhỏ nhặt nhất trong cuộc sống. Một người dắt bạn qua đường, một người cho bạn mượn chiếc ô khi trời mưa, hay chính là những nghịch cảnh giúp bạn trưởng thành.
Lòng biết ơn chính là chất dinh dưỡng tốt nhất để mở rộng kho chứa phước báu của đời bạn. Đến một độ tuổi nào đó trong đời, bạn sẽ nhận ra hạnh phúc lớn nhất của một con người không phải là đứng trên đỉnh cao của danh vọng để vạn người tung hô, mà là khi đêm muộn buông xuống, bạn đặt lưng nằm ngủ một giấc thật sâu, tâm không lo nghĩ, lòng không oán hận ai, và cũng không nợ nần ai một ân tình nào mà chưa báo đáp. Người có tu dưỡng cao nhất là người chọn cách sống biết ơn nhưng không bám víu, cho đi nhưng không đòi hỏi. Họ sống một cuộc đời ung dung tự tại, như mây bay trên ngàn, như nước chảy dưới khe. Họ không biến lòng tốt thành món nợ đè nặng lên vai người khác, nhưng luôn biến lòng biết ơn thành ngọn lửa ấm áp sưởi ấm thế gian. Các bạn thân mến, hành trình tu dưỡng tâm hồn là một chặng đường dài, cần sự tinh tấn và tĩnh lặng hàng ngày. Kênh Tân An Phật Ngôn luôn mong muốn được đồng hành cùng bạn để cùng nhau chia sẻ những triết lý sâu sắc, cùng nhau nuôi dưỡng mạch phước lành cho chính mình và gia đình. Nếu bạn cảm thấy những lời chia sẻ này chạm đến tần số năng lượng của bạn, giúp bạn tìm lại sự bình yên trong tâm hồn, xin hãy bấm vào nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Hãy để lại một dòng bình luận về bài học mà bạn tâm đắc nhất, hoặc đơn giản là 2 chữ bình an dưới video này, để chúng ta cùng nhau cộng hưởng năng lượng thiện lành. Chúc cho bạn và gia đình luôn sở hữu một tâm hồn thanh tịnh, một kho phước báu đầy đặn, vạn sự hanh thông, hậu vận vinh hiển và an lạc viên mãn đến muôn đời sau. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.